Chào các bạn mê ẩm thực, mừng các bạn đã quay lại với căn bếp nhỏ của cô Ba Bình Dương. Hôm trước mình làm món tôm sấy dẻo, mình còn dư lại rất nhiều đầu tôm và vỏ tôm. Bỏ đi thì rất là phí, nên hôm nay mình đem đi làm muối tôm nha. Hãy cùng mình vào bếp làm muối tôm tại nhà đơn giản để dùng chấm với trái cây, trộn bánh tráng hay là làm gia vị nêm nha. Muối tôm có vị mặn dịu, cay cay và hương tôm vô cùng kích thích vị giác. Muối tôm tự làm rất thơm mùi tôm tươi, điều chỉnh được độ cay theo ý thích, vệ sinh an toàn, bảo quản được lâu, không bị chảy nước. Nào hãy cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Đây là phần vỏ tôm sau khi mình đã làm món tôm sấy dẻo. Mình thu được 600 g vỏ tôm và đầu tôm. Bạn có thể tham khảo cách làm tôm sấy dẻo rất ngon. Mình có để link bên dưới video dưới phần mô tả nha các bạn. Phần đầu tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và một chút rượu để loại bỏ mùi tanh của tôm. Sau đó để ráo nước. Bây giờ mình đi rang trên chảo nha. Cho tôm vô và mình đảo đều trên lửa nhỏ cho đến khi vỏ tôm thật khô. Khi bóp vào thì vỏ tôm nó vỡ vụn ra là được nhé các bạn. Các bạn có thể đem sấy vỏ tôm trong nồi chiên không dầu hoặc là lò nướng hoặc là lò sấy cũng được ha. Việc sấy khô vỏ tôm rất là quan trọng. Để thành phần muối tôm của mình không bị chảy nước hay vón cục thì các bạn nên rang hoặc sấy cho nó thật là khô nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị ớt sừng chín đỏ như thế này. Ớt này rất là ít cay, chủ yếu là để tạo màu cho đẹp mắt. Mình chuẩn bị thêm cả ớt chỉ thiên để tạo vị cay nha các bạn. Tùy độ ăn cay của các bạn mà các bạn gia giảm lượng ớt cho phù hợp ha. Cắt nhỏ ớt sừng và ớt chỉ thiên, bỏ hạt. Sau đó cho vào máy xay nhuyễn. Bước này giúp ớt dễ hòa quyện vào các nguyên liệu khác khi mà mình làm muối tôm. Chuẩn bị thêm 15 g tỏi, bóc vỏ và xay chung với ớt luôn nha. Tỏi sẽ tạo nên hương vị thơm đặc trưng cho muối tôm. Tiếp theo thì mình cho vào 160 g muối hột vào chảo rang khô trên lửa vừa nha. Mình dùng muối biển, muối hột như thế này, mình không dùng muối tinh nha các bạn. Rang muối cho đến khi muối khô hoàn toàn như thế này. Việc rang muối như thế này làm giúp giảm độ ẩm, bảo quản muối tôm được lâu hơn. Và mình dùng muối hạt để giảm bớt vị mặn gắt của muối thô. Muối sau khi rang cũng cần được để nguội hoàn toàn trước khi trộn với các nguyên liệu khác. Đừng để muối nóng quá có thể làm ẩm hỗn hợp và ảnh hưởng đến chất lượng cuối cùng của muối nha. Sau đó mình sẽ đi xay vỏ tôm và muối hột cho nhuyễn. Mình để riêng nha, xay bằng 2 cối. Nếu bạn xay bằng 1 cối thì nhớ lưu ý là mình xay nhuyễn nguyên liệu khô trước rồi đến nguyên liệu ướt sau. Tức là muối trước rồi đến vỏ tôm rồi mới xay hành tỏi ớt nha các bạn. $30 g bột ngọt. Cuối cùng mình trộn tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị. Cho vỏ tôm đã xay nhuyễn vào chảo. Sau đó đến muối hạt. Thêm 40 g đường. Bạn nào không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua ha. Trộn hết chỗ hành tỏi ớt đã xay vào. Đặt hỗn hợp này lên chảo. Sấy trên lửa nhỏ. Lưu ý là mình đảo đều tay để hỗn hợp không bị cháy và các nguyên liệu nó hòa quyện vào như thế này ha. Sấy cho đến khi muối tôm khô hoàn toàn nha. Bây giờ muối có màu đỏ cam đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn lắm luôn. Sau khi muối tôm đã khô hoàn toàn, bạn nên bảo quản trong hũ thủy tinh hoặc là lọ kính để giữ được độ giòn ha và hương thơm lâu nữa. Đặt hũ muối tôm ở nơi khô ráo thoáng mát để tránh ẩm mốc. Với cách làm và những lưu ý trên, bạn đã có ngay được một món muối tôm thơm ngon đậm đà, bảo đảm vệ sinh an toàn sức khỏe nữa. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món muối tôm tự làm tại nhà rồi. Muối tôm này các bạn có thể chấm cùng với trái cây, làm gia vị cho các món nướng hay đơn giản là rắc lên các món khác đều ngon tuyệt. Chúc các bạn thành công và tận hưởng niềm vui khi tự tay làm được muối tôm ha.
Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!